Trong video trước, bạn đã thấy tất cả các khối xây dựng cơ bản của mạng Inception. Trong video này, hãy xem cách bạn có thể kết hợp các khối xây dựng này lại với nhau để xây dựng mạng Inception của riêng bạn. Vì vậy, module Inception lấy đầu vào là kích hoạt hoặc đầu ra từ một số lớp trước đó. Vì vậy, giả sử vì mục đích tranh luận, đây là 28 x 28 x 192, giống như video trước của chúng ta. Ví dụ chúng ta đã xem xét sâu là 1 x 1, theo sau là 5 x 5. Vì vậy, có thể 1 x 1 có 16 kênh, và sau đó 5 x 5 sẽ xuất ra 28 x 28 nhân, giả sử 3. Và đây là ví dụ chúng ta đã xem xét trong slide cuối cùng của video trước. Sau đó, để tiết kiệm tính toán trên phép tích chập 3 x 3 của bạn, bạn cũng có thể làm tương tự ở đây. Và sau đó đầu ra 3 x 3 là 28 x 28 x 128. Và sau đó có thể bạn cũng muốn xem xét một phép tích chập 1 x 1. Không cần phải thực hiện một phép tích chập 1 x 1 theo sau, bởi một phép tích chập 1 x 1 khác. Vì vậy, chỉ có một bước ở đây, và giả sử đầu ra này là 28 x 28 x 64. Và cuối cùng là lớp gộp. Vì vậy, ở đây, chúng ta sẽ làm một điều gì đó thú vị. Để nối tất cả các đầu ra này ở cuối, chúng ta sẽ sử dụng cùng một loại phần đệm cho việc gộp để chiều cao, và chiều rộng đầu ra vẫn là 28 x 28. Vì vậy chúng ta có thể nối nó với các đầu ra khác. Nhưng lưu ý rằng nếu bạn thực hiện gộp tối đa, ngay cả với phần đệm tương tự, bộ lọc 3 x 3, bước nhảy 1, đầu ra ở đây sẽ là 28 x 28. Nó sẽ có cùng số lượng kềnh và cùng độ sâu như đầu vào mà chúng ta đã có ở đây. Vì vậy, điều này có vẻ như có rất nhiều kênh. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là thực sự thêm một lớp tích chập 1 x 1 nữa, để sau đó thực hiện những gì chúng ta đã thấy trong video tích chập 1 x 1 để thu nhỏ số lượng kênh, để có được kết quả này xuống 28 nhân. Bởi giả sử 32. Và cách bạn làm điều đó là bạn sử dụng 32 bộ lọc có kích thước 1 x 1 x 192. Đó là lý do tại sao kích thước đầu ra có số lượng kềnh được thu nhỏ xuống 32. Vì vậy, sau đó bạn không kết thúc với lớp gộp chiếm tất cả các kênh trong đầu ra cuối cùng. Và sau đó cuối cùng, bạn lấy những khối này, tất cả các khối này, và bạn thực hiện nối kềnh. Chỉ cần nối qua 64 cộng, 128 cộng, 32 cộng, 32 này. Và điều này, nếu bạn cộng lại, điều này mang lại cho bạn đầu ra có chiều 28 x 28 x 256. Khi nối kềnh chỉ là, bạn biết đấy, việc nối các khối mà chúng ta đã thấy trong video trước. Vì vậy, đây là một module Inception. Và những gì mạng Inception thực hiện là ít nhiều đặt rất nhiều module này lại với nhau. Đây là một hình ảnh của mạng Inception được lấy từ bài báo của Zagati và cộng sự. Và bạn nhận thấy rất nhiều khối lặp đi lặp lại trong này. Có thể hình ảnh này trông rất phức tạp, nhưng nếu bạn nhìn vào một trong các khối ở đó, khối đó về cơ bản là module Inception mà bạn đã thấy trên slide trước. Và tùy thuộc vào các chi tiết nhỏ mà tôi sẽ không thảo luận, bạn biết đấy, đây là một khối Inception khác, đây là một khối Inception khác. Có một số lớp gộp tối đa bổ sung ở đây để thay đổi kích thước của chiều cao và chiều rộng, nhưng đó là một khối Inception khác. Và sau đó có một nhóm tối đa khác ở đây để thay đổi chiều cao và chiều rộng, nhưng về cơ bản có một khối Inception khác. Nhưng mạng Inception chỉ là rất nhiều khối này mà bạn đã học được lặp đi lặp lại ở các vị trí khác nhau của mạng. Nhưng vì vậy, nếu bạn hiểu khối Inception từ slide trước, thì bạn hiểu mạng Inception. Hóa ra có một chi tiết cuối cùng cho mạng Inception nếu bạn đọc bài báo nghiên cứu ban đầu, đó là có các nhánh bên bổ sung mà tôi vừa thêm vào.
Vậy, chúng làm gì? Chà, một vài lớp cuối cùng của mạng là một lớp được kết nối đầy đủ. Theo sau là một lớp softmax để cố gắng đưa ra dự đoán. Những nhánh bên này làm gì là nó lấy một số lớp ẩn và cố gắng sử dụng nó để đưa ra dự đoán. Vì vậy, đây thực sự là một đầu ra softmax, và đó cũng vậy. Và nhánh bên khác này, một lần nữa, lấy một lớp ẩn, chuyển nó qua, bạn biết đấy, một vài lớp, như một vài lớp được kết nối đầy đủ. Và sau đó, có một softmax để cố gắng dự đoán nhãn đầu ra là gì. Và bạn nên nghĩ về điều này như có thể chỉ là một chi tiết khác của mạng Inception. Nhưng những gì nó làm là nó giúp đảm bảo rằng các đặc trưng được tính toán ngay cả trong các đơn vị ẩn, ngay cả ở các lớp trung gian, rằng chúng không quá tệ để dự đoán nguyên nhân đầu ra của một hình ảnh. Và nỗ lực này biến mất để có tác dụng điều chỉnh trên mạng Inception và giúp ngăn mạng này khỏi bị trang bị quá mức. Và nhân tiện, mạng Inception cụ thể này được phát triển bởi các tác giả tại Google. Những người đã gọi nó là GoogleNet, được viết như thế, để tỏ lòng tôn kính với mạng lây net mà bạn đã học trong một video trước đó. Vì vậy, tôi nghĩ rằng nó thực sự rất tốt khi cộng đồng học sâu rất hợp tác, và rằng có sự tôn trọng lành mạnh mẽ như vậy đối với công việc của nhau trong cộng đồng học sâu. Cuối cùng, đây là một sự thật thú vị. Tên mạng Inception bắt nguồn từ đâu? Bài báo Inception thực sự trích dẫn meme này cho chúng ta cần phải đi sâu hơn. Và URL này là một tài liệu tham khảo thực tế trong bài báo Inception liên kết đến hình ảnh này. Và nếu bạn đã xem bộ phim có tựa đề The Inception, có thể meme này sẽ có ý nghĩa với bạn. Nhưng các tác giả thực sự trích dẫn meme này như một động lực cho việc cần phải xây dựng các mạng neuron sâu hơn. Và đó là cách họ đưa ra kiến trúc Inception. Vì vậy, tôi đoán không thường xuyên các bài báo nghiên cứu được trích dẫn các meme trên Internet trong các trích dẫn của họ. Nhưng trong trường hợp này, tôi đoán nó đã hoạt động khá tốt. Vì vậy, để tóm tắt, nếu bạn hiểu module Inception, thì bạn hiểu mạng Inception. Phần lớn là module Inception được lặp lại một loạt lần trong toàn mạng. Kể từ khi phát triển module Inception ban đầu, các tác giả và những người khác đã xây dựng dựa trên nó và đưa ra các phiên bản khác. Vì vậy, có các bài báo nghiên cứu về các phiên bản mới hơn của thuật toán Inception. Và đôi khi bạn thấy mọi người sử dụng một số phiên bản sau này trong công việc của họ như Inception phiên bản 2, Inception phiên bản 3, Inception phiên bản 4. Ngoài ra còn có một phiên bản Inception được kết hợp với ý tưởng RootsNet về việc có các kết nối tắt và đôi khi điều đó còn hoạt động tốt hơn. Nhưng tất cả các biến thể này đều được xây dựng dựa trên ý tưởng cơ bản mà bạn đã học trong video này, trong video trước, về việc đưa ra module Inception và sau đó xếp chồng một loạt chúng lại với nhau. Và với những video này, bạn sẽ có thể đọc và hiểu, tôi nghĩ, bài báo Inception cũng như có thể một số bài báo mô tả các biến thể sau này. Vậy là xong. Bạn đã trải qua khá nhiều kiến trúc mạng neuron chuyên biệt. Trong video tiếp theo, tôi muốn bắt đầu cho bạn thấy một số lời khuyên thiết thực hơn về cách thực sự sử dụng các thuật toán này để xây dựng hệ thống thị giác máy tính của riêng bạn. Hãy cùng chuyển sang video tiếp theo.